văn cũng muốn trước ninh tòa khóc mà than rằng ngao ngán cuộc đổi thay dâu bè rụng rời cơn chia rẽ âm dương làm cho đau đớn thảm thương. Tứ cửu hoặc tiểu tường đã tới chỗ 49 100 ngày chỗ đầu ra trước án gối quỳ miệng khóc cảm thương cha con đọc bài này. Cha ơi cha ơi có ai vong hồn xin dáng về ngay như rằng hoặc cha ở thiên đường cực lạc xin lành trên cưỡi hạt kiếp về hoặc là địa phủ âm ti xin đức địa tạng độ trì cho nên hoặc bằng vứt trong đền nhãn tức cuối xin cha chào mắt nhanh chân cháu con đấm bái ân cần và con thân thích cha gần tiến tâm chén rượu nhạc tay vững tay rõ mâm cỗ xoàn nước ngọt nước chua áo quần giấy tế vải vải tơ tiêu dùng vật dụng lại cùng kim ngân chốc nữa hóa ở ngoài sân để quyến cuộc lấy chân phần quả hoa thân tình bằng hữu lại nhà lòng thành tưởng niệm gọi là tuần tâm nén hương lễ bạc thành tâm cầu mong đức Phật Quan Âm độ trì chúng con khấn vái tâu quỳ kính dâng bạc Phật cùng thì thị nghi sách có chữ tế chi lý lợi lại có câu như tại như tôn tục truyền hai tiếng thống tôn tháp tiên xin hưởng chúng con tỏa lòng trong minh tọa hành chùm khăn đội ngó chân dung thêm rối mạch sầu thương cha thở nhỏ cơ cầu sớm muôn nương bút ruộng trâu cày bừa cùng mẹ cha xe tơ kết thông dựng gia đình coi nhập biết bao một thời giết cả công lao thảo tần nam lũ nao đao mới hỏi tổ sinh trưởng phải tài nặng cha ra đi cánh lát nghiệp thôi nghĩ mình con giống châu rồng trọng đường yêu nghĩa vướng nằm đấu tranh ngoài cư xử nhân tình kỹ phục trong tài bồi tích đức tu nhân nếp nhà giữ được kiểm cần dìu con dắt cháu nập thân vững vàng tưởng trời để gia đình đoàn tụ mẹ cùng cha hưởng thụ trăm năm cực nồng mây phủ tối tăm hưởng trong núi hộ xa xăm khuất rồi xót phần mẹ đến thời thanh thản chưa chút chi cho thỏa tâm hồn thương cha mòn mỏi éo hon chiều tà gà trống nuôi con tháng ngày hoặc cùng mẹ vất vả nuôi con tháng ngày trải
trải mấy độ. Ăn chay uống đắng mấy tháng trời, đằng đắng thuốc thang, thương cha quanh quẩn quê nhà, chưa từng hoàn cảnh vương xa lúc nào. May gần đây đơn cao bồi bổ, được vài hôm thả bộ khang cường, tưởng rằng tưởng mừng sao chiếu hân quang, tưởng trời bù lại bớt trường gian nao, chúng con bước cha cao tuổi hạc, tưởng trời cho thiên lạc hồi xuân, ơn nhờ Phật tổ thánh thần cho con báo đáp vài phần mãi may. Luật sinh tử nào hay, tiền định sổ dương đi chinh chinh đâu rồi, đôi lần mộng mị thôi thôi, cha đã cảm thấy nặng ngồi. Trời trời ơi, con nào biết khúc đôi đến thế, mà tấu lên tượng đế vô ca, đau lòng con mẹ con cha, người trần mắt thật mới ra thế này. Con chỉ biết tìm thầy thầy thuốc, con nào hay kỳ phước tương lai tấu nên Phật thánh tiên đại, cải liên ra hàm cho hải thọ ca, càng sáng mối càng sáng mối, càng chua nó cực, càng cực nồng như mất tư duy, đã đành sinh lý tử vi, trong năm mai chẳng qua kỳ nhân sinh, mãi vạn dặm mê say mờ mịt, còn có cha đến tận phương nào, ai vì chín chứa phủ nao, cha nay theo hót đồng đạo hộ. Cha đã đi non bồng nên nổi nhớ bà xưa, dưới gối thần hôn hay vì nặng vẻ thẻ non, cha đi tìm mẹ cho tròn ba sinh, ví như mẹ đã mất hay vì cảm thân tình cốt nhục, tìm con em ba thúc kiểu truyền, nên trần thăm hỏi gia tiên, nặng tình âm nỡ nắng quên nói về, ai xui khiến biệt ni như biệt cha ra đi sao dứt cho đành, cực nồng đứa ở gần quanh, nhớ khi cha gọi con tình con thưa, lại cực đứa đi xa về biến, tuổi quạnh hiu vắng tiếng vắng tâm, cực khi ngày Tết mồng năm, nhớ ông gọi cháu cho cam cho quà, nhớ những lúc cha hen cha thở, nhớ những khi con đỡ con ôm, nhớ khi sáng sáng rước nhiều hôm chén trà cạnh gối bát cơm bên màn, cha cảm thấy cảnh quá quen, quên được sao được, xót thân cha con bước sao đang, năm canh con những mưa màng, sáu khắc con những bàng hoàng ruột đau, thôi thời thôi một nâu một mắt, dẫu kêu lên trời đất có thương, cúi đầu thắp một tuần hương, mấy dòng này nó đoạn trường có ai, cúi xin lạy Phật trời phù hộ hồn của cha tín đồ Tây Phương. Táo quân tổ phủ Đông Vương, linh thần chứng giám cảm tương độ trì, cha ra đi vì đức, vì
thì chứng chi đức đạo làm con chân thực hiền hòa nhu năng trọng nghĩa ông bà tâm đồng cốt nhục đều là người thân giữa đời dâu bể âm dương ba tấc đất côn đường tạo hóa thất ruột bầm gan đau đớn quá thảm cuộc đời nghiêng ngửa kiếp phù sinh cha ơi thấu nói ân tình phù cho con cháu hưởng vinh đời đời nam vô đức phật đức trời đức cha đức mẹ cứu đời trần gian phù dương giới độ ấm màn chứng minh công đức tòa vàng lưu danh phật ban dương nhớ một cảnh cam nổ một việc phúc lành vẻ ta nam mô tát phạ đát ta na phạ đô chỉ đế hán tam bạt na tam bạt na hồng hán tông tông thủy vân như hải biến trần trần sai sai giai trung nam mô lục cú nguyên thông thành tâm lễ tạ cộng đồng các quan nam mô a di đà phật ba lần.